vẫn là con sông Nho Quế bên dưới, đằng kia là đập thủy điện. Sông Nho Quế, vẻ đẹp vượt thời gian bên núi đá Hà Giang. Mảnh đất Hà Giang có con sông Nho Quế xanh biếc, quanh năm chảy êm dịu qua những rặng núi hùng vĩ. Khung cảnh tuyệt đẹp tại đây thu hút các Phật tử khắp nơi đổ về. Trong suốt 192 km chiều dài, sông Nho Quế đã gửi mình 46 km tại Việt Nam. Đến Việt Nam, sông Nho Quế chảy qua những lớp đá tai mèo lởm chởm như những bãi trong tua tủa, có thể chọc thủng bầu trời. Nhờ dòng chảy mạnh, Nho Quế đã tạo nên vô số các thác ghềnh trắng xóa giữa những thung lũng hẻm vực ẩn hiện trong những đám mây bản làng, khiến Hà Giang vừa hùng vĩ vừa mơ màng. Eo má bí lèng. Này là chỉnh lên tới cao chưa? Đó, bây giờ mình cho mọi người xem ở dưới sông Nho Quế đang có thuyền chạy nha. Bắt nguồn từ vùng núi Nghiễm Sơn, Vân Nam, Trung Quốc, cao 1.800m, sông Nho Quế chảy theo hướng Tây Bắc Đông Nam qua núi rừng hoang vu hiểm trở, đổ vào xã Lũng Cú, Đồng Văn, Hà Giang để vào nước ta. Sông tiếp tục xuôi dòng qua hẻm núi Tu Sản, dọc theo Mã Bí Lèng. Khi đến Mèo Vạc thì tách làm hai nhánh và chảy sang địa phận Cao Bằng, cuối cùng nhập vào sông Gâm tại ngã ba Nà Mát. Sông đẹp thiệt luôn. Nước hồ xanh hả? Tại sao nước nó màu xanh ta? Mà tại sao nước nó màu xanh? Tại sao cái nước sông Nho Quế là màu xanh ta? Nó xanh từ ở trên kia xuống đây luôn á. Cùng với Mã Bí Lèng hiểm trở, sông Nho Quế đã trở thành huyền thoại, đi vào thơ ca và là một trong những biểu tượng của Hà Giang. Nho Quế là một trong những con sông đẹp nhất miền hoa đá Hà Giang. Từ trên cao nhìn xuống, dòng sông Nho Quế như sợi chỉ xanh lung linh bắt xuống từ trời, ẩn hiện giữa núi rừng Đại Ngàn Đông Bắc. Nằm dưới chân những ngọn núi tai mèo hiểm trở của Hà Giang, dòng sông Nho Quế quanh năm êm đềm chảy giữa những vách đá, tạo thành một con đường biên giới màu xanh biếc giữa đèo Mã Bí Lèng và đường Sâm Pun. Này mà đi hình như là chúng ta phải nên đi ban ngày để ngắm cảnh nha, mây núi trời còn cao quá mọi người, thật luôn á. Không lẽ bay lai cam phút này ta? Lạnh quá, đang sương mù nữa. Chào cả nhà nha.